bị tòa án kết án vì giết mẹ chồng của mình. Khi nghe phán quyết này, chồng cô đã tuyên bố tại tòa sẽ kháng cáo, yêu cầu tòa án tuyên án kết án tử hình. Vậy mâu thuẫn giữa cô và mẹ chồng thực sự là gì? Tại sao cô ấy lại giết mẹ chồng? Hôm nay, tôi sẽ kể cho bạn về những mâu thuẫn mẹ chồng con dâu đã gây ra bi kịch này. Googie, từ thành phố Mihi, tỉnh Cát Lâm. Cô ấy là học sinh xuất sắc. Sau khi tốt nghiệp từ một trường đại học danh tiếng, cô trở thành giáo viên tiếng Anh tại một trường trung học trọng điểm ở địa phương. Năm 2007, trong một buổi họp lớp trung học, Googie, lúc đó 24 tuổi, gặp lại bạn cũ tên là Ingyu. Hai người rất hợp nhau ngay từ lần gặp đầu, sau đó Ingyu bắt đầu theo đuổi Googie một cách mãnh liệt. Tuy nhiên, cha mẹ của Googie phản đối mối quan hệ này. Họ cho rằng Ingyu chỉ tốt nghiệp trung học, sau khi đi lính, anh ấy cũng không có công việc ổn định, từ bất kỳ khía cạnh nào. Anh ấy đều không xứng đáng với con gái mình. Tuy nhiên, trong thời gian quen nhau, Googie đã bị cảm động bởi sự chân thành và nỗ lực của Ingyu. Cô ấy không nghe lời cha mẹ, và sau 8 tháng yêu nhau, họ đã kết hôn. Tuy nhiên, điều mà Googie không ngờ là, cô ấy nghĩ rằng mình sẽ có một cuộc sống hạnh phúc. Nhưng đây chỉ là khởi đầu của cơn ác mộng. Cuộc sống sau hôn nhân không giống như cô ấy tưởng tượng. Mẹ chồng luôn chỉ trích cô ấy không ngừng. Ingyu mất cha từ nhỏ, nên mẹ anh ấy là người đã nuôi dạy anh ấy. Anh ấy rất yêu thương mẹ mình. Ngay khi Googie bước vào gia đình này, Ingyu đã nói với cô ấy phải hiếu thảo với mẹ chồng. Bình thường thì phải giữ thái độ nhường nhịn. Cuộc sống sau hôn nhân không hạnh phúc, mẹ chồng luôn chỉ trích Googie. Bà cho rằng Googie nấu ăn không tốt. Việc dọn dẹp nhà cửa cũng không nhiệt tình. Ban đầu, mẹ chồng thường nói với con trai, Ingyu, về sự không hài lòng của mình. Mỗi lần như vậy, Ingyu lại trách mắng Googie. Sau này, mẹ chồng bắt đầu phàn nàn ngay trước mặt Googie. Từ đó mâu thuẫn giữa mẹ chồng và con dâu gia tăng. Không những vậy, mỗi khi xảy ra tranh cãi, Ingyu không hề cố gắng hòa giải. Anh ấy luôn đứng về phía mẹ. Sự thiên vị của anh ấy. Mỗi lần Googie muốn giải thích, Ingyu hoặc im lặng với vẻ mặt lạnh lùng, hoặc bỏ đi. Googie cảm thấy vô cùng thất vọng. Cô ấy nghĩ rằng mình đã bất chấp sự phản đối của cha mẹ để yêu người này. Nhưng cuối cùng lại nhận được sự lạnh lùng như vậy. Đây là điều cô ấy không thể chấp nhận. Điều này cũng đã gián tiếp dẫn đến bi kịch sau này. Sau khi mệt mỏi với cuộc hôn nhân, Googie đã đệ đơn ly hôn với Ingyu vào năm 2011, sau 4 năm kết hôn. Khi biết tin này, cha mẹ Googie đã an ủi con gái. Họ nói rằng trong cuộc sống gia đình sẽ luôn có mâu thuẫn và cần phải học cách bao dung và thấu hiểu. Con của họ còn nhỏ và cần có sự chăm sóc của cả cha lẫn mẹ. Sau đó, họ đã giấu giấy tờ tùy thân và hộ khẩu của Googie. Sau khi nghe lời an ủi của cha mẹ, Googie quyết định đối mặt lại với cuộc sống. Vào tháng 10, thời tiết ở Đông Bắc trở nên lạnh giá. Để cải thiện mối quan hệ căng thẳng với mẹ chồng, Googie đã bỏ ra 300 tệ, mua một chiếc quần giữ nhiệt tốt nhất cho mẹ chồng. Googie vui mừng đưa quần cho mẹ chồng. Nhưng mẹ chồng lại ném chiếc quần xuống đất và chế giễu cô. Đừng tiêu tiền của con trai tôi để giả vờ làm người tốt. Tôi không cần. Nghe mẹ chồng nói, Googie không thể kiềm chế nỗi oán hận trong lòng nữa. Họ đã xảy ra một cuộc tranh cãi kịch liệt. Mâu thuẫn nhanh chóng leo thang, hai người bắt đầu đánh nhau. Googie như phát điên, cô ấy trút tất cả những uất ức và bất mãn của mình ra. Cô ấy đè mẹ chồng xuống và dùng gối bịt chặt mặt bà, cho đến khi mẹ chồng ngừng thở. Một lúc sau, Googie bình tĩnh lại và thấy mẹ chồng nằm bất động trên sàn. Cô ấy mới nhận ra mình. Sau khi gọi điện thoại cho gia đình, cô ấy đến cơ quan công an tự thú. Nghe tin Googie giết người, mẹ cô ấy khóc và nói, nếu ngày đó không ngăn con gái ly hôn, có lẽ mọi chuyện đã không xảy ra như vậy. Đồng nghiệp của Googie cũng vô cùng sốc. Họ không thể tin được, một người trông có vẻ hiền lành như Googie lại có thể làm ra chuyện này. Năm 2012, Tòa án Nhân dân trung cấp tại Thông Hóa, tỉnh Cát Lâm đã kết án Googie tội cố ý giết người, án treo 2 năm. Khi nghe phán quyết, Googie bật khóc nức nở. Chồng cô, Ingyu, thì không chấp nhận điều này. Anh ấy nói sẽ kháng án. Chồng Googie yêu cầu tòa án kết án tử hình cho cô ấy. Cuối cùng, tòa án cấp cao đã giữ nguyên bản án, bao gồm cả kháng cáo của chồng. Vào cuối năm 2012, Googie chính thức bị giam giữ tại nhà tù nữ tỉnh Cát Lâm. Cô cũng bắt đầu quá trình chuộc tội cho cái chết của mẹ chồng. Sau đó, chồng Googie đã ly hôn với cô. Anh mang con rời khỏi Cát Lâm, bắt đầu một cuộc sống mới. Trong tù, ước nguyện lớn nhất của Googie là được gặp con một lần. Cô nói rằng dù chỉ cần nhìn thấy bóng lưng của con, cô cũng sẽ cảm thấy mãn nguyện. Nhưng Ingyu từ chối cho con gặp cô. Googie đã nhiều lần cố gắng liên lạc, nhưng đều thất bại. Cha mẹ Googie thấy con gái đau khổ, nên đã nhiều lần thuyết phục Ingyu. Nhưng cuối cùng, Ingyu chỉ cho họ gặp con một lần. Sau đó, Ingyu không bao giờ gặp lại hay liên lạc với Googie nữa. Bi kịch này khiến người ta không khỏi cảm thán,
Đây là một bi kịch do mâu thuẫn mẹ chồng nàng dâu gây ra. Ban đầu giữa họ không có oán hận, nhưng người đàn ông đã khiến họ đối đầu với nhau. Người đàn ông, với tư cách là con trai và chồng, có lẽ đã phải đối mặt với lựa chọn khó khăn, nhưng anh ấy cần phải là cầu nối hòa giải giữa mẹ và vợ. Nếu chọn ngược lại, hậu quả có thể không thể lường trước được. Hy vọng rằng vụ án này sẽ là bài học để mọi người giữ được sự bình tĩnh và khoan dung trong việc xử lý các mối quan hệ gia đình. Hãy cố gắng đứng trên lập trường của người khác mà suy nghĩ, có lẽ sẽ tránh được những bi kịch không đáng có. Câu chuyện đến đây là kết thúc. Không biết bạn có cảm nghĩ gì về câu chuyện này?